Chương 68. Ba cánh cửa nhiệm màu. Rời miền biển, Phật trở về Hoa Thị, ghé Tỳ Xá Ly và đi lên hướng Tây Bắc, quê hương của người. Khi tới Samagama, thuộc nội địa vương quốc Thích Ca, Phật nghe nói vị giáo chủ của giáo phái Nigantha là Nathaputra đã qua đời, và giáo đoàn của du sĩ Nigantha đã bị chia rẽ trầm trọng làm hai cánh. Hai bên chống đối nhau rất kịch liệt về mặt giáo lý cũng như về mặt tổ chức, khiến cho giới đệ tử tại gia của họ rất đau khổ, không biết theo ai. Chú Sa Di Khunda, thị giả của Đại Đức Xá Lợi Phất, đã tới gặp Đại Đức A Nan Đà và kể lại những chuyện trên. Vì trong khi an cư ở Ba Ba, chú đã nghe hết mọi chi tiết. Thầy A Nan Đà liền đem câu chuyện chia rẽ của giáo phái Nigantha bạch lên Phật. Thầy nói giọng rầu rầu: Lạy Phật, con mong sau khi người diệt độ sẽ không có sự chia rẽ trong hàng ngũ giáo đoàn khất sĩ như thế. Con không ưa sự chia rẽ và tranh chấp một chút nào hết. Phật vỗ vai A Nan Đà: Này A Nan Đà, thầy có thấy các vị khất sĩ trong giáo đoàn ta tranh chấp và cãi vã nhau về nội dung các pháp môn như tứ niệm xứ, tứ chánh cần, ngũ cam, ngũ lực, thất bồ đề và bát chánh đạo không? Lạy Phật, con chưa thấy có hai vị khất sĩ nào tranh chấp và cãi cọ về nội dung giáo lý. Nhưng con nghĩ khi Phật còn tại thế, nhờ đức của Phật ai cũng nương tựa vào Phật, nghe lời Phật và tu học yên ổn không có vấn đề gì. Nhưng một khi Phật trăm tuổi, họ có thể bắt đầu tranh chấp với nhau về giới luật và về cách thức sinh hoạt hoằng hóa. Nếu điều này xảy ra thì nhiều người sẽ buồn lắm và sẽ mất tin tưởng ở đạo Pháp. Phật an ủi A Nan Đà: Đừng lo ngại A Nan Đà, chừng nào mà có sự tranh chấp và cãi cọ trong giáo đoàn về nội dung giáo lý, về các pháp môn tu tập như tứ niệm xứ, tứ chánh cần, ngũ cam, ngũ lực, thất bồ đề, bát chánh đạo, thì lúc đó ta mới nên e ngại. Còn những tranh chấp về tổ chức, về giới luật và về lề lối sinh hoạt tuy có thể xảy ra nhưng cũng không đáng ngại đâu. Tuy được Phật trấn an, Đại Đức A Nan Đà vẫn không tươi tỉnh lắm. Thầy mới nghe tin là tại Tỳ Xá Ly, Đại Đức Sunakkhata ngày xưa từng làm thị giả cho Phật, nay đã rời bỏ giáo đoàn khất sĩ vì những bất mãn riêng tư. Thầy ấy đã bắt đầu tổ chức những cuộc diễn giảng chống lại Phật và giáo đoàn. Đi tới đâu, Sunakkhata cũng nói: Sa môn Cù Đàm cũng chỉ là người thường thôi, không có gì đặc biệt hơn ai, và giáo pháp của Sa môn Cù Đàm chỉ đem tới sự giải thoát cá nhân, chẳng có ích lợi gì cho xã hội. Sunakkhata đã bắt đầu gây hoang mang trong quần chúng. Điều này chính Đại Đức Xá Lợi Phất cũng đã biết. Đại Đức còn biết rằng mầm chia rẽ đã manh nha trong giáo đoàn ở thủ đô Dương Xá. Một nhóm các vị khất sĩ tại Dương Xá, trong đó có Đại Đức Đề Bà Đạt Đa, đang âm thầm tổ chức một giáo đoàn khất sĩ độc lập với giáo đoàn của Phật. Cộng tác với thầy Đề Bà Đạt Đa, có nhiều thầy cũng thuộc hạng giỏi như các Đại Đức Kokalita, Katamodaka Tissa, Khanda Diviputra và Samudadatta. Thầy Đề Bà Đạt Đa vốn là một trong những người đệ tử lớn, thông minh và tài giỏi nhất của Phật. Chính sư huynh Xá Lợi Phất đã từng khen ngợi Đại Đức Đề Bà Đạt Đa ngay giữa các đám đông ở các buổi họp trong vùng Dương Xá. Đã có lúc Đại Đức Xá Lợi Phất tiếp xử với Đại Đức Đề Bà Đạt Đa như một người bạn tri kỷ. Vậy mà không biết vì lý do nào, Đề Bà Đạt Đa gần đây đã nảy ý ganh ghét ngay cả với Phật. Thầy A Nan Đà không biết là đã có ai trình lên Phật các vụ này chưa. Riêng thầy rất ngại phải nói để Phật nghe những chuyện đau buồn như thế. Mùa mưa năm sau, Phật lại về Xá Vệ và an cư tại vườn cấp cô độc.
đầu mùa an cư, người giảng kinh pháp ấn. Hôm đó tại giảng đường Kỳ Thọ, Phật nói: có pháp ấn màu nhiệm, quý vị có biết không? Hôm nay tôi muốn nói cho quý vị nghe về pháp ấn ấy. Quý vị hãy tháo bỏ mọi tri kiến, để cho tâm hồn thanh tịnh, thì mới nghe hiểu và tiếp nhận được. Các vị khất sĩ, pháp ấn là con dấu chứng thực tính cách chân xác của chánh pháp. Có 3 con dấu tất cả. Bất cứ một giáo lý nào, một pháp môn nào mà không có dấu vết của 3 con dấu ấy thì không phải là giáo lý của tôi nói. 3 con dấu ấy là không, vô tướng và vô nguyện. 3 con dấu ấy cũng là 3 cánh cửa để đi vào thế giới của giải thoát. Vì vậy, pháp ấn cũng được gọi là 3 cánh cửa giải thoát hay tam giải thoát môn. Các vị khất sĩ, con dấu thứ nhất là không. Không ở đây có nghĩa là rỗng không, không có tự ngã riêng biệt. Không ở đây không có nghĩa là không đối với có. Như các vị đã biết, chấp có và chấp không là 2 kiến chấp sai lầm. Vậy không ở đây có nghĩa là không có một tự ngã riêng biệt, không có một sự tồn tại riêng biệt. Vạn pháp nương vào nhau mà có mặt, không có pháp nào có thể phát sinh và tồn tại một cách độc lập. Các pháp sinh khởi và tồn tại trong liên hệ nhân duyên chằng chịt. Cái này có vì cái kia có, cái này không vì cái kia không, cái này sinh vì cái kia sinh, cái này diệt vì cái kia diệt. Do đó, bản chất của không là duyên khởi. Này các vị phải tập nhìn vạn pháp trong liên hệ nhân duyên của chúng, để thấy được rằng trong một pháp có mặt tất cả vạn pháp, để thấy rằng trong cái một có cái tất cả, và ngoài cái một, cái tất cả không thể nào tồn tại. Quán chiếu 18 giới là 6 căn, 6 trần và 6 thức. Quán chiếu 5 uẩn là sắc, thọ, tưởng, hành và thức. Các vị sẽ thấy được rằng không có giới nào, cũng như không có uẩn nào có tự thể riêng biệt, rằng tất cả đều nương vào nhau mà đứng. Thấy được như thế thì thấy được tính không của vạn pháp. Thấy được tính không ấy rồi thì các vị không còn ước muốn theo đuổi hoặc trốn chạy bất cứ một pháp nào nữa, và các vị sẽ đồng thời vượt thoát những tham đắm, phân biệt hoặc kỳ thị đối với tất cả các pháp. Quán chiếu về tính không tức là mở ra một cánh cửa để đi vào thế giới của tự do. Vì vậy, không là cánh cửa giải thoát thứ nhất. Các vị khất sĩ, con dấu thứ hai là vô tướng. Vô tướng tức là vượt thoát những khuôn khổ của tri giác và của nhận thức phân biệt. Vì không thấy được tự tính duyên khởi của các pháp, vì không chứng đắc được tính không của các pháp, cho nên người đời thường nhìn các pháp như những hiện tượng riêng biệt, độc lập. Cái này tồn tại ngoài cái kia, cái này có mặt độc lập với tất cả các cái kia. Nhìn các pháp như thế cũng giống như là lấy thanh gươm của nhận thức phân biệt để chặt thực tại ra từng mảnh nhỏ rời rạc, và như thế là không thấy được tự thân của thực tại. Này các vị, vạn pháp tùy thuộc vào nhau, cái này có trong cái kia, cái này lồng trong cái kia. Trong một cái có tất cả mọi cái. Đó là ý nghĩa 2 tiếng tương nhập và tương tức. Tương nhập là đi vào trong nhau, tương tức là nhau. Cái này đi vào trong cái kia đi vào trong cái này. Cái này là cái kia là cái này. Quán chiếu như thế, các vị sẽ thấy rằng tri giác của chúng ta đầy dẫy sai lầm.
Con mắt của cảm giác không thấy được dạng hữu rõ ràng và chính xác bằng con mắt quán chiếu của trí tuệ. Có khi nhìn sợi dây, con mắt của cảm giác và của tri giác có thể nhận lầm là con rắn. Nhưng với con mắt của quán chiếu, tự thân của sợi dây được hiển lộ rõ ràng và hình bóng con rắn sẽ tự nhiên tiêu diệt. Các vị khất sĩ, các tướng trạng như có, không, sinh, diệt, một, nhiều, còn, mất, tới, đi, dơ, sạch, thêm, bớt, đều là những tướng trạng mà tri giác và nhận thức phân biệt úp chụp vào thực tại. Đối với đệ nhất nghĩa đế thì tự thân thực tại không bị giam nhốt trong những phạm trù phân biệt đó, không bị khuôn khổ trong các tướng trạng đó của nhận thức phân biệt. Vì vậy cho nên dạng pháp được gọi là vô tướng, quán chiếu để làm tan rã những ý niệm có không, sinh diệt, một nhiều, còn mất, tới đi, dơ sạch, thêm bớt. Các vị sẽ đạt tới giải thoát. Vô tướng vì vậy là cánh cửa mầu nhiệm thứ hai mở ra để ta đi vào thế giới của tự do. Vô tướng là cánh cửa giải thoát thứ hai. Các vị khất sĩ, con dấu thứ ba là vô tác hay là vô nguyện. Vô nguyện là không đuổi theo bất cứ một cái gì. Tại sao thế? Thói thường người ta hay muốn trốn chạy khỏi một pháp để đuổi theo một pháp khác. Người đời ưa trốn chạy sự nghèo khổ để đuổi theo sự giàu sang. Người tu đạo ưa trốn chạy sinh tử để đuổi theo giải thoát. Nhưng nếu các pháp có mặt trong nhau, nếu các pháp là nhau, thì ta còn cần trốn chạy pháp nào và đuổi theo pháp nào? Trong sinh tử đã có niết bàn, trong niết bàn đã có sinh tử. Niết bàn và sinh tử không phải là hai thực thể riêng biệt. Vậy thì ruồng bỏ sinh tử để chạy theo niết bàn, tức là chưa chứng nhập được thể tính duyên sinh của dạng pháp, chưa chứng nhập được tự tính không và vô tướng của dạng pháp. Quán chiếu vô nguyện là để chấm dứt ngay sự tìm cầu và theo đuổi. Giải thoát và giác ngộ không phải là những pháp có mặt ở ngoài ta. Chỉ cần mở mắt ra để chiêm nghiệm thì ta thấy được ta chính là bản thân của giải thoát và giác ngộ. Tất cả các pháp, tất cả chúng sinh đều có sẵn tự tính giác ngộ tròn đầy trong tự thân mình. Các vị đừng đi tìm tự tính ấy ở bên ngoài. Nếu biết soi ánh sáng quán chiếu vào tự thân, tự khắc các vị thực hiện được giác ngộ. Các vị khất sĩ, tất cả các pháp trong vũ trụ không pháp nào tồn tại độc lập ngoài nhận thức của các vị, trong đó kể cả niết bàn, trong đó kể cả giải thoát. Các vị không cần đi tìm cầu những thứ ấy ở đâu nữa. Các vị nên nhớ rằng đối tượng nhận thức không tồn tại độc lập với nhận thức. Không đuổi theo một pháp nào, kể cả phạm thiên, niết bàn và giải thoát. Đó là ý nghĩa của vô nguyện. Các vị đã là cái các vị đang đi tìm. Vô nguyện do đó là cánh cửa mầu nhiệm thứ ba mở ra để ta đi vào thế giới của tự do. Vô nguyện là cánh cửa giải thoát thứ ba vậy. Các vị khất sĩ, đó là giáo lý pháp ấn, đó là pháp môn ba cánh cửa giải thoát. Tam giải thoát môn là pháp môn rất vi diệu, rất mầu nhiệm. Các vị nên hết lòng học hỏi và thực tập. Tu tập theo pháp này, chắc chắn quý vị sẽ đạt tới tri kiến thanh tịnh và thực hiện được giải thoát. Phật nói xong kinh pháp ấn, Đại Đức Xá Lợi Phất đứng dậy đảnh lễ. Đại chúng thấy thế đều đứng dậy và lạy xuống để tạ ơn Thế Tôn. Đại Đức Xá Lợi Phất tuyên bố với đại chúng là ngày hôm sau
sẽ có một buổi trùng tuyên và học hỏi về kinh này. Đại Đức nói đây là một kinh thâm diệu vô cùng, phải đem hết sinh mạng và tâm trí ra mà học hỏi và thực tập mới mong có thể hiểu được. Đại Đức Cát Tường thấy kinh này có liên hệ tới kinh không mà Phật đã dạy năm ngoái. Phật đã hướng dẫn các đệ tử của người từ những giáo lý đơn giản đến những giáo lý càng ngày càng huyền nhiệm. Thầy thấy các vị trưởng thượng như Ca Diếp, Xá Lợi Phất, Phú Lâu Na, Mục Kiền Liên, ai nấy đều tỏ vẻ sung sướng cực kỳ khi được nghe kinh này. Thầy nhớ năm ngoái khi Phật giảng xong kinh không, thầy Xá Lợi Phất cũng đã lên lạy Phật, và tất cả các vị trưởng thượng trong giáo đoàn cũng đã lên bắt chước Đại Đức Xá Lợi Phất. Tình thầy trò thật. Chúng con muốn xin phép Thế Tôn để trình bày về vấn đề chuyển ngữ trong công cuộc hoằng pháp. Bạch Thế Tôn, trong khi Thế Tôn thuyết pháp, người thường dùng ngôn ngữ Magadhi. Ở Ma Kiệt Đà hay ở Câu Tác La cũng vậy. Nhưng trong giới khất sĩ có nhiều vị không sử dụng được tiếng Magadhi, và ở những miền họ hành đạo, dân chúng cũng không biết tiếng Magadhi. Vì vậy pháp âm của người đã được chuyển dịch thành rất nhiều thứ tiếng của nhiều giống dân khác nhau. Thời chưa xuất gia, chúng con đã may mắn học được rất nhiều sinh ngữ, và chúng con nhận xét rằng ở nhiều nơi người ta đã làm sai lệch và méo mó pháp âm vi diệu của người bằng cách diễn dịch pháp âm ấy thành nhiều thổ ngữ. Chúng con xin Phật cho phép chúng con đem tất cả các kinh giáo của người viết thành ngôn ngữ Sanskrit cổ điển. Nếu các vị khất sĩ bốn phương đều học thuộc pháp âm người qua cổ ngữ ấy, thì chắc chắn chúng ta tránh được cái nạn làm méo mó và sai lệch tiếng nói của Phật. Phật im lặng một lát, rồi ngẩng lên nhìn hai vị Đại Đức. Các vị làm như vậy không tiện. Đạo Pháp là một thực thể linh động. Ngôn ngữ để chuyên chở giáo Pháp phải là những sinh ngữ đang được sử dụng. Tôi không muốn giáo lý của chúng ta được trình bày bằng một cổ ngữ. Trừ những người trí thức, ít ai hiểu và cảm được giáo lý qua một cổ ngữ. Các thầy Yamalu và Tekula, tôi muốn nói rõ với quý vị là các giới môn đệ của tôi, xuất gia cũng như tại gia, đều phải học hỏi và thực tập giáo Pháp bằng chính tiếng mẹ đẻ của mình. Như vậy giáo Pháp mới linh động và dễ hiểu. Giáo Pháp phải được thích ứng với đời sống hiện tại và phải được trình bày như thế nào để thích hợp và dễ hiểu với văn hóa địa phương. Hiểu được ý Phật, hai Đại Đức Yamalu và Tekula đảnh lễ người và rút lui.